Bạn thích thay đổi keycap cho bàn phím, hay bạn kỹ tính thích vệ sinh bàn phím cơ? Nhưng cứ phải lụi cụi nhổ từng phím thế này thì chắc hết thanh xuân mất. Đừng tự hành xác nữa, vì chân ái đây rồi. Xin giới thiệu kẹp nhổ keycap 4 phím siêu tốc. Em này làm từ nhựa Abizis, cực kỳ chắc chắn, có sẵn 3 màu trắng, đen và đỏ cho bạn chọn theo vibe. Thay vì phải nhổ từng cái ra, chỉ cần một lần là nhấc lên cả 4 phím, nhanh hơn hẳn, đỡ mỏi tay luôn. Đặc biệt là tiết kiệm thời gian cực kỳ, sử dụng một lần là thấy khác liền. Dùng xong kiểu chỉ muốn nói, sao mình không mua sớm hơn vậy trời.